Good morning, xin chào tất cả mọi người. Giờ mình đang ăn sáng ha ở Resort Suneva Chani. Ở đây thì phong cách rất là phù hợp với mình luôn, bởi vì gỗ trắng nè, mọi thứ đều rất là sạch sẽ, minimal. Phía sau lưng Vinh còn có một cái view biển nữa, mình tăng thêm phần hấp dẫn cho buổi sáng của Vinh. Ngày hôm nay thì mình sẽ ăn những gì mình thích nha. Vinh order trứng và luộc một nửa thôi. Không biết kêu là kiểu gì đó, quên mất tiêu rồi. Ở đây là có mì nữa với hải sản rất là ngon. Mình sẽ nạp năng lượng để bắt đầu những cuộc hành trình mới ngày hôm nay, và các bạn nhớ theo dõi nha. Ngày hôm nay Vinh sẽ làm một cái hoạt động khác với những gì Vinh làm ở resort ha. Mình tham quan đảo Makudu, một cái đảo dành cho dân địa phương. Makudu có nghĩa là một cái cây, đó là hồi là Vinh sẽ quay cái cây đó cho mọi người xem ha. Cái đảo này thì gần cái resort Suneva Chani, thì ở trên đây có khoảng 400 người dân sinh sống thôi, và nghề chính của họ đó là đánh bắt cá. Mình đang rất là nóng lòng đi vào trong xem, bởi vì Vinh tin chắc là đây sẽ là một cái trải nghiệm rất là khác so với những gì mà Vinh đã trải nghiệm những ngày qua. Makudu tree là cái cây đó, cái cây mọc gần sát biển á. Với cái số lượng người ít như vậy, khoảng 400 người ha, thì cuộc sống ở đây họ sẽ không có chính trị, không có những cái luật lệ nào hết, mà họ sống như là một gia đình với nhau. Thì ở đây nhà cửa không quá nữa, ai muốn vô ra vô, rồi muốn ăn tối hay là muốn ăn cơm nhà, ai cũng được, cứ đi vô ăn thôi. Mọi người sống với nhau với cái nghĩa giống như là gia đình vậy. Đây là cái thuyền đánh bắt cá ngừ nha. Công việc chính của họ làm ở đây thì một lần họ sẽ đi vào khoảng 1 tháng trời, xong sau đó họ sẽ giữ cá ở trong những cái thùng lớn như thế này, xong sau đó đi bán lại cho những cái xưởng sản xuất. Trong ngôi làng này thì giáo dục như là y tế sẽ được free hết. Rồi sau lưng Vinh bây giờ sẽ là nơi mà họ thường xuyên cầu nguyện. Vinh đến ngôi làng này vào tháng ăn chay của người đạo Hồi ha, thì họ chỉ ăn một lần sau khi hoàng hôn thôi. Trong suốt từ sáng tới tối họ không được ăn, không được uống, chỉ sau hoàng hôn thì mới được ăn một cữ. Sau đó nếu mà nó đụng quá thì chắc sẽ ăn vào khoảng 3 giờ sáng, ăn một cữ nữa trong suốt 1 tháng trời. Còn những tháng còn lại thì ăn uống bình thường. Mình thấy cái ăn chay này của họ thì không quá khó. Mình đang gặp một nhóm người phụ nữ ở đây ha. Họ sẽ sinh hoạt riêng so với cánh đàn ông. Cánh đàn ông thì đó đi ra ngoài bến cảng, bến tàu đứng đó chill out với nhau, còn phụ nữ thì họ sẽ có một cái cách sinh hoạt riêng nữa, không có sinh hoạt chung với nhau. Hello. Bây giờ đi sâu vào trong làng ha, thì cuộc sống thanh tịnh lắm luôn. Rồi cây trái đơm hoa, cùng thêm một cái cây mít bự như thế này nè. Đây là một cái siêu thị nhỏ ở trong làng nha. Hồi nãy giờ vì Vinh thắc mắc tại sao là trong làng không có cái hoạt động gì hết, không thấy người đi qua đi lại. Ở đây thì cũng không có ghi giờ bán, giờ đóng cửa gì hết. Thì hỏi ra mới biết là nếu mà bạn cần mua cái gì đó, tới đây thì cứ gõ cửa người nhà hoặc là cái người ở trong tiệm đó, rồi xong ra mở cửa xong họ bán cho mình.
Thiêu Hu không có một cái hình thức kinh doanh nào giống như là những nơi khác. Và bây giờ mình sẽ mua một trái dưa ủng hộ người dân địa phương ở đây ha. Có giá khoảng $1,5 nha. Thank you. Và đây là ngôi trường ở trong làng và Quốc Trương ha, school. Và tham quan phía bên trong trường ha, thấy nhỏ xíu dễ thương lắm, rất là gần gũi, thoải mái. Giờ mình đang đứng ở phía bên ngoài của lớp học bé tiểu học ha. Ở đây thì các bé sẽ học khoảng 7 môn, 2 môn ngôn ngữ địa phương và 5 môn còn lại là bằng tiếng Anh. Ở đây có 2 lá cờ nha, một lá cờ màu đỏ là của quốc gia Maldives, còn cái kia là của trường học màu xanh. Bây giờ mình thấy rất là nhiều những ngôi nhà các kiểu khác nhau rồi ha, nhưng mà ngôi nhà này quá đặc biệt luôn. Mình thấy sang trọng hơn những cái ngôi nhà khác rất là nhiều. Hỏi ra tôi biết đây là ông chủ của cái thuyền đánh cá ngoài nãy ở làng nhà giàu có khác. Nhìn kìa, biệt thự đó mấy đứa ơi. Đây là bệnh viện nè mọi người, rất là đẹp luôn ha, và tất cả người dân ở trong làng thì sẽ được free chữa bệnh, tất cả mọi thứ hết, sướng chưa? Mọi người đã tham quan được bệnh viện ở làng ở đây rồi ha. Thì đa số những cái trường hợp đơn giản thì họ sẽ care được, riêng với những cái trường hợp bệnh nặng hơn thì chính phủ sẽ là người giúp họ chuyển sang các vùng đảo khác lân cận để có thể giải quyết. Và nếu khó khăn hơn nữa thì chuyển về thủ đô Malé, còn không nữa thì sẽ nặng hơn nữa, đem qua các nước lân cận như là Ấn Độ hay là Sri Lanka. Mình thấy là điều kiện sống ở đây cũng quá tốt đó chứ hả? Sau khi tham quan ngôi làng thì bây giờ đã đến giờ ăn trưa của Vinh rồi ha. Vinh đã trở lại resort Soneva Journey. Có một cái tip mà Vinh muốn nhắn nhủ với tất cả mọi người, nếu mà các bạn có dịp đến resort này á, hoặc là bất kỳ resort nào ở Maldives cũng vậy, mình nên mua trọn gói về cái khẩu phần ăn, tức là sáng, trưa, chiều, tối mình nên mua một lần luôn, bởi vì như vậy sẽ tiện hơn cho các bạn. Bởi vì
khi mà tới nơi mà mình gọi à la carte á, mình gọi trong menu mà gọi riêng lẻ sẽ cái giá thành nó sẽ cao hơn, cho nên là mình nên mua trọn gói trước đó. Thì tới nơi là mình muốn ăn cái gì đó ăn, vừa có buffet ha, trưa tối sáng, rồi xong bên cạnh đó thì cái thực đơn mình vẫn có thể kêu thoải mái đó. Cho nên mình nghĩ là mình cứ trả trước như vậy thì mình sẽ tiết kiệm được một số tiền khá lớn cho việc ăn uống của mình tại resort. Và chắc chắn là các bạn phải ăn tại resort thôi, bởi vì cái đảo này nằm giữa biển khơi, xung quanh không có cách nào để mình di chuyển ra chỗ khác mà mình đi ăn uống hết. Và đồ ăn ở đây mình thấy hấp dẫn lắm luôn, và mọi người rất là thân thiện, phục vụ mình 100% chu đáo luôn. Hấp dẫn không nè. Rồi nhìn cái mâm mà đồ ăn này của Vinh. Thử miếng này. Bánh rất nổi tiếng này nha. Bánh toti đúng không? Camera. Chắc vậy quá. Có 4 loại sauce rất là ngon. Cái gạo đây cũng lạ nè mọi người thấy không? Cái hạt gạo sao mà nó dài, nhưng mà cảm giác nó rất là nhẹ nha. Nó không có dày cơm như là hạt gạo của mình. Đây nè, hạt gạo dài vậy mà ăn giống như là nửa gạo nửa bún vậy đó. Không có mềm như bún nhưng mà cũng không có nặng như là gạo ở giữa. Rồi, camera ăn đi, mình tha cho đó. Rồi sau tiết mục ăn trưa ngày hôm nay nha, lát nữa Vinh sẽ giới thiệu đến mọi người một cái hoạt động khác cũng rất là hay ho của resort ở đây. Tức là ngoài những cái dịch vụ khác ha, riêng về phần ăn uống các bạn thấy ở đây có những cái rau như thế này nha. Rau đây, rau đây. Đó là của resort tự trồng, họ có nguyên một vườn rau sạch ở phía sau, và lát hồi là Vinh sẽ dẫn mọi người đi tham quan. Ăn uống rất là tin tưởng luôn, thích dễ sợ. Cây đu đủ nè. Mọi người nhớ cái hoa này không? Hôm qua như Vinh có quay cái món ăn mà có cái hoa này nằm ở trên đó, ăn được luôn nè. Và bây giờ mình có thể nhìn thấy nguyên cái cây luôn ha. Cái màu này rất là đẹp, hoa màu xanh mà ăn được nữa. Như đã giới thiệu sơ qua lúc trước đó với tất cả các bạn ha, thì tại resort Soneva Journey này lớn đến mức mà họ có một cái khu vườn rau riêng luôn. Mình có thể thấy là họ chăm sóc chất lượng dịch vụ cũng như là cái tâm của người đầu bếp như thế nào, bởi vì họ rất là kỹ lưỡng trong cái khâu nấu ăn, đặc biệt là về phần rau sạch như thế này thì làm cho Vinh cảm thấy tin tưởng hơn mà khi mà Vinh ở lại đây, bởi vì mình có thể ăn rau sạch 100% organic. Như ngày hôm qua thì Vinh cũng đã có nhắc về cái giá một bữa ăn ở đây cho mọi người biết ha. Thì thật ra nếu mà mình thoáng nghe thì mình thấy là nó cao, nhưng mà khi mà Vinh giới thiệu là họ có một cái vườn rau 100% sạch như thế này và họ tự trồng, là đây là nơi duy nhất ở trên Maldives có một cái vườn rau đi như thế này, thì các bạn thấy là bữa ăn của mình hoàn toàn xứng đáng đúng không? Và trong tương lai thì họ sẽ xây dựng khuôn viên này thành một cái nhà hàng vườn nho nhỏ nữa, và bạn có thể chọn bất kỳ cái rau nào bạn muốn, xong rồi đem lên đó, cái người đầu bếp sẽ chế biến tại chỗ cho bạn. Lần sau chắc chắn là Vinh phải quay lại đây để thử cái đó. Sau khi tham quan vườn rau rồi thì điểm tiếp theo Vinh muốn giới thiệu đến mọi người đó là Eco Center. Đây là trung tâm bảo vệ môi trường của resort ha. Điều này rất là đặc biệt luôn, bởi vì mình có thể cảm thấy là họ rất là chăm sóc không phải về cái bữa ăn của mình không, mà cả về một cái cộng đồng, một cái môi trường xung quanh mình sống nữa. Tất cả những cái chất thải ở đây họ sẽ có những cái thiết bị để xử lý, hay chưa? Đây, sau đó họ đóng gói nha. Đóng gói và phân loại từng loại rác một. Xong sau đó chế biến lại một lần nữa, bỏ xuống dưới đất, ủ, xong sau đó sẽ thành phân. Phân này thì họ sẽ bón lại cho những cái rau xanh cũng như là cây cối xung quanh họ trồng.
Ngầu chưa? Như mọi người thấy là cái cách họ phân loại rác thôi nó cũng rất là ngăn nắp và bảo vệ môi trường ha. Tất cả những cái giấy nè, họ đóng gói lại, chờ đó xử lý. Cũng giống như phía bên này, mình có những cái bàn, ghế, gỗ cũng đều là phế thải hết. Bên này cái này rất là đặc biệt. Những cái thùng xốp này là những cái phương tiện mà họ vận chuyển thịt cá vào trong resort. Thì sau đó họ cũng sẽ sắp xếp lại và nghiền nát ra, cộng với xi măng trộn lại làm thành tường. Bên này đó, mình có thể thấy là tự nhiên cái loại này ha, xây lên tường lại, tức là tái sử dụng lại, không có bỏ phí đi bất kỳ cái gì hết. Mặc dù là rác, nhưng mà nếu mà mình có cái ý thức mình bảo vệ môi trường thì mình cũng có thể tái sử dụng đó. Background sau lưng bên đẹp không? Mấy cái lon thiết này nè, đẹp quá trời luôn, tưởng tượng giống như mình đang ở khu triển lãm nghệ thuật vậy. Thật ra đây là bãi rác nhưng mà mọi người thấy là họ sắp xếp rất là ngăn nắp ha. Rồi những cái này là những cái họ sẽ không có xử lý được, không có dụng cụ, thì họ sẽ gửi trở lại vào đất liền, gửi về Ấn Độ hay là Sri Lanka gì đó. Đã lỡ giới thiệu rồi thôi, chắc là cho Vinh giới thiệu đầy đủ luôn, bởi vì ở đây có quá nhiều thứ để mình có thể nói tới. Riêng về cái phần đầy tiếp theo, nó là những cái mảnh vụn của biển chai ha, ly đồ bằng thủy tinh, thì họ sẽ có một cái máy như thế này để xử lý lại, sẽ nghiền nát lại, xong sau đó gửi vào trong Soneva Fuji để mà họ có ở đó, họ có một cái xưởng làm thủy tinh và họ tái chế lại làm thành những cái ly và những cái chai mới. Tất cả những cái mà bạn ngăn ở trong nhà hàng tại resort này á, đã được làm từ nhà máy này. Mặc dù là mình thấy họ rất là có ý thức bảo vệ môi trường ha, nhưng mà trước mặt Vinh bây giờ đây, mọi người có thể nhìn thấy những cái chai nhựa như thế này hoàn toàn không phải là của resort nha. Bởi vì ở trên resort không có sử dụng bất kỳ cái chất liệu nào là nhựa hết. Tất cả những cái này là rác từ đại dương chuyển vào đây mà họ collect lại trong một tuần mà ra bao nhiêu đây rác nè. Đó. Và những cái này thì họ không có xử lý được thì họ sẽ trả lại cho những cái xưởng xử lý chất thải. Rồi bây giờ sau lưng Vinh ha là những cái chất thải mà họ đã xử lý rồi, họ phân lại theo từng ngày luôn. Những cái đồ ăn dư nè, những cái gì đó mình bỏ đi hàng ngày thì họ sẽ sắp xếp lại. Có ghi ngày trên đó luôn, công phu dễ sợ. Thực sự là mỗi chuyến đi sẽ giúp cho Vinh có thêm nhiều kiến thức ha. Hồi đầu thì Vinh hoàn toàn không có biết về trung tâm bảo vệ môi trường mà họ có ở đây. Vinh chỉ muốn tới đây để tham quan nghỉ dưỡng thôi đó, nhưng mà sau khi nghe những cái câu chuyện xung quanh ở đây, đặc biệt là cái trung tâm bảo vệ môi trường như thế này, thì Vinh cảm thấy mình học hỏi thêm được rất là nhiều. Và cũng nhìn lại bản thân mình, hàng ngày mình sinh hoạt như thế nào, rồi và mình hoang phí những cái điều gì. Và Vinh mong muốn tất cả các bạn, những khán giả của chương trình Quang Minh Passport cũng sẽ cùng với Vinh chung tay bảo vệ môi trường, để cho tương lai thế hệ sau của chúng ta sẽ có một cái môi trường sống nó tốt và nó lành mạnh hơn nha các bạn. Cũng đã đến lúc mà Vinh phải nói lời tạm biệt với mọi người rồi, thì hẹn gặp lại các bạn ở tập Quang Minh Passport lần sau nha. Bye bye.